Chào các bạn đã quay trở lại kênh Handmade VN. Mến chúc bạn một ngày thật vui vẻ và an lành. Video ngày hôm nay chia sẻ tới bạn cách làm một thức uống rất thơm mát và tốt cho sức khỏe tổng thể. Thức uống này có tác dụng trị ho, giảm cân, giữ gìn vóc dáng thon gọn, kích thích hệ tiêu hóa, giúp bạn ngủ ngon, da dẻ hồng hào và khỏe mạnh. Không những vậy, nó còn là một thức uống giúp bạn tăng sức đề kháng, đồng thời chống lão hóa rất hiệu quả. Hãy theo dõi video này từ đầu đến cuối, rất nhiều chia sẻ hữu ích sẽ chia sẻ đến bạn. Và bây giờ chúng ta cùng thực hiện. Bạn sẽ cần chuẩn bị một quả chanh vàng như thế này. Với công thức này thì chanh vàng là loại quả rất phù hợp. Vỏ chanh vàng có chứa nhiều tinh dầu, mùi thơm và không bị đắng. Bạn sẽ chuẩn bị một cái tô, thêm vào đó là một thìa baking soda, đổ nước ngập chanh, rửa sạch để hết phần bụi bẩn nhé. Loại quả này là một nguồn vitamin vô cùng mạnh mẽ, đặc biệt nó chứa hàm lượng lớn vitamin C, chất chống oxy hóa và các chất dinh dưỡng khác. Chanh là một nguồn thực phẩm giàu dinh dưỡng, nó giúp bạn tăng cường khả năng miễn dịch của cơ thể, giảm các yếu tố nguy cơ bệnh tim, ngăn ngừa sỏi thận, hỗ trợ hấp thụ sắt và thúc đẩy làn da khỏe mạnh. Sau khi rửa xong, các bạn sẽ sử dụng khăn sạch và thấm khô phần vỏ chanh như thế này, sau đó thái thành những lát mỏng. Chanh có chứa rất nhiều các hợp chất chống oxy hóa như nhóm flavonoid, limonoid, camphorol, quercetin hay axit ascorbic. Chất chống oxy hóa là các hợp chất quan trọng trong việc bảo vệ các tế bào chống lại các phân tử gốc tự do khi tồn tại ở số lượng lớn, và các gốc tự do này có thể làm hỏng các tế bào khỏe mạnh ở trong cơ thể, gây ra nguy cơ mắc các bệnh mãn tính như là bệnh tim, bệnh tiểu đường và nhiều loại ung thư khác. Nó giúp bạn tăng cường hệ miễn dịch, cải thiện sức khỏe của làn da, giảm tỷ lệ mắc các bệnh về tim mạch, ngăn ngừa sỏi thận, tăng cường hấp thu sắt và giảm tỷ lệ ung thư. Chanh được lên men theo phương pháp này sẽ giúp cho nó phát huy được tác dụng mạnh hơn gấp nhiều lần. Và đây là toàn bộ phần chanh mình sẽ để sang một bên nhé. Tiếp nữa, các bạn sẽ cần chuẩn bị thêm vài nhánh hương thảo và hãy rửa nó thật sạch. Hương thảo là một loại cây chứa nhiều tinh dầu và tannin. Ngoài ra thì cây hương thảo còn là một nguồn cung cấp vitamin B6, canxi và sắt. Mùi hương nhẹ nhàng của lá cây hương thảo có tác dụng giúp giảm căng thẳng, stress. Vì vậy, chúng được coi là một loại hương liệu giúp bạn cân bằng tâm trạng, thanh lọc tâm trí. Hương thảo được biết đến với tác dụng rất nổi tiếng là phòng chống các bệnh như ung thư. Nó điều trị ung thư da và ức chế các tế bào ung thư phổi. Hơn thế nữa, nó còn giúp bạn ngăn ngừa rụng tóc, ngăn ngừa và điều trị bệnh Alzheimer, điều trị rối loạn lipid máu. Hương thảo khi kết hợp cùng với chanh sẽ tạo nên một thức uống mạnh mẽ, giúp giảm căng thẳng thần kinh, hỗ trợ tiêu hóa và tăng cường sức khỏe, trị nhức đầu, tăng huyết áp, lợi tiểu, giảm rụng tóc. Bạn có thể sử dụng rượu này để rửa các vết thương nhiễm trùng đều được. Bạn sẽ để phần hương thảo này sang một bên nhé. Tiếp nữa thì chúng ta sẽ cần chuẩn bị thêm 300ml rượu trắng 30 độ. Bạn nên sử dụng rượu gạo của Việt Nam, được chưng cất hay có màu trắng trong, vị ngọt, cay nồng và rất dễ sử dụng. Tiếp nữa thì các bạn sẽ cần sử dụng thêm đường phèn. Đường phèn sẽ giúp cân bằng lượng axit có trong chanh để giảm đi độ chua của rượu khi hoàn thành. Cách làm này cũng giúp cho rượu được ngon hơn và dễ sử dụng hơn cho mọi đối tượng. Đặc biệt là rượu hoa quả tự làm như thế này sẽ dễ uống hơn rượu mua vì nó không có vị chát, hăng hay là cay gây khó chịu. Bây giờ các bạn sẽ cần chuẩn bị một hũ thủy tinh đã được tiệt trùng kỹ. Các bạn sẽ xếp từng lát chanh vào lọ thủy tinh thật sạch. Khi các bạn ngâm cùng với chanh và hương thảo, nó sẽ tạo ra được một hỗn hợp có công dụng rất tốt cho sức khỏe,
kích thích khả năng tiêu hóa, giảm nồng độ cholesterol có hại ở trong máu, đặc biệt là giảm các bệnh lý về tim mạch hay tụt huyết áp. Thêm vào vài nhánh hương thảo và đường phèn như thế này. Sau đó các bạn sẽ đổ rượu, ngập hoàn toàn phần chanh là được. Thời gian ngâm thì các bạn sẽ ngâm ít nhất là 4 tuần. Sau khi đã ngâm được 4 tuần như thế này thì thấy phần vỏ chanh bắt đầu bay màu gần như hoàn toàn, chuyển sang màu trắng ngà, mà rượu thì không hề đục tí nào. Rượu có màu vàng óng như là màu mỡ gà, có mùi thì thơm của tinh dầu chanh. Bây giờ thì các bạn hãy chuẩn bị một cái bình và chắt riêng phần rượu này ra nhé. Bạn có thể bảo quản trong các hũ thủy tinh thì rượu sẽ giữ được mùi thơm lâu hơn là sử dụng chai hay là lọ bằng nhựa. Loại rượu này rất thích hợp để sử dụng cho mùa hè, đặc biệt là rượu chanh này. Nó rất thơm, ngon và cực kỳ tốt cho sức khỏe. Và bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng nhé. Các bạn hãy chuẩn bị một cái ly, thêm vào đó là vài viên đá. Tiếp nữa các bạn hãy thêm vào 15ml rượu cộng với 50ml nước. Nên được pha loãng như thế này thì sử dụng sẽ dễ hơn. Nếu như các bạn đã quen uống rượu thì các bạn có thể sử dụng luôn. Đối với đàn ông thì mỗi ngày chỉ nên sử dụng 30ml trên một lần trên ngày. Nếu như ai thích thì có thể sử dụng 2 ly. Đối với phụ nữ thì chỉ sử dụng 15ml trên lần trên ngày, và tốt nhất là các bạn nên uống vào thời gian buổi sáng sau khi đã ăn no. Thức uống này thì các bạn nên uống đầy đủ liều lượng mỗi ngày và duy trì đều đặn để cơ thể của bạn tăng được sức đề kháng, đồng thời chống lão hóa. Sau một thời gian các bạn sử dụng thì các bạn sẽ thấy da trở nên hồng hào và đặc biệt là hệ tiêu hóa được cải thiện rất nhiều. Thức uống này giúp cho bạn tăng cường hệ thống miễn dịch, trẻ hóa làn da, giảm cân, rất tốt cho tiêu hóa, hỗ trợ được sức khỏe tim mạch, ngăn ngừa các bệnh lý ung thư, tốt cho não và hệ thần kinh, giúp hơi thở thơm mát, giảm viêm do đào thải được axit uric ra khỏi cơ thể. Nếu các bạn thích cách làm này, các bạn hãy lưu lại và làm thử nhé. Rất cảm ơn các bạn đã theo dõi video ngày hôm nay. Mình chúc bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe. Nếu bạn thích video này, các bạn hãy bấm vào nút like, nút đăng ký để ủng hộ kênh tiếp tục phát triển. Bấm vào quả chuông để nhận thông báo về video mới nhất. Hẹn gặp lại các bạn trong các video kế tiếp.